Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với chuyên mục hướng dẫn chi tiết nhân vật của Reverse 1999. Trong phiên bản kỷ niệm lần này, Blue Box đã mang đến cho chúng ta thêm một nhân vật 6 sao nữa ngoài Diêu Nàng Di. Không ai khác, đó chính là Gaten, một vị thần quan trọng trong thần thoại dân gian của Trung Hoa. Với thân hình của loài chim và khuôn mặt con người, Gaten tượng trưng cho sự ươm mầm và phát triển của cây cối và là nhân vật chính trong lễ hội mùa xuân hàng năm. Trong số ngày hôm nay, hãy cùng mình phân tích về nhân vật với lối tạo hình vô cùng đặc biệt này. Vậy, Gaten sẽ mang đến điều gì thú vị và mới lạ cho chúng ta? Hãy cùng mình tìm hiểu ngay sau đây. Intro nào! Gaten được thiết kế là một nhân vật hỗ trợ hệ Beast, gây sát thương Reality Dam. Điểm đặc trưng của anh chàng đến từ hiệu ứng Array của kỹ năng Ultimate, cung cấp một kết giới gia tăng sát thương cho toàn bộ phe ta. Bên cạnh đó, Gaten còn hỗ trợ tấn công hay hỗ trợ hiệu ứng giảm phòng ngự qua các thẻ kỹ năng thường. Và hãy cùng mình tìm hiểu về bộ kỹ năng của Gaten để có thể khám phá thêm những điểm độc đáo và thú vị về anh chàng này. Kỹ năng đầu tiên của Gaten, Opponents, áp dụng debuff Shape Opponents trong vòng 2 hiệp cho một mục tiêu chỉ định. Đồng thời, Gaten gây một lượng khá sát thương Reality Dam cho mục tiêu đó. Kỹ năng có hiệu ứng vô cùng đơn giản, với lượng sát thương không quá lớn, nhưng hiệu ứng Shape Opponents gây ra cho kẻ địch đóng vai trò quan trọng, móc nối những kỹ năng khác của Gaten. Khi nhận hiệu ứng này, kẻ địch sẽ bị giảm 15% Reality Depth và khi bị tấn công thì sẽ nhận thêm một lượng Genesis Dam tương đương 30% attack của Gaten trong vòng 2 hiệp. Có thể thấy, hiệu ứng có giá trị trong việc gia tăng sát thương hơn là gây sát thương. Và với việc chỉ giảm Reality Depth, thì Gaten đã được định hướng là một nhân vật hỗ trợ cho những chủ lực gây sát thương Reality Dam ngay từ đầu. Có một số lưu ý rằng, kỹ năng này áp dụng đòn đánh trước, sau đó mới áp dụng debuff. Vì vậy, đòn đánh sẽ không được hưởng lợi từ debuff giảm 15% phòng ngự. Tuy nhiên, lượng sát thương từ đòn đánh này không quá cao, nên vấn đề này sẽ ảnh hưởng không đáng kể. Ngoài ra, Genesis Dam cộng thêm từ đòn đánh được tính là sát thương thêm, nên không được tính là đòn tấn công thứ hai. Do vậy, kỹ năng không tương tác với các hiệu ứng của kẻ địch liên quan đến đòn đánh. Ví dụ như trong ải Hypothesis of Exhibition, hiệu ứng Genesis Dam sẽ không trừ thêm energy của robot lớn. Thế nhưng, Genesis Dam vẫn được tính là một loại sát thương riêng, giống như trường hợp của 37, nên vẫn có tác dụng suy giảm đáng kể lượng HP đặc biệt của một số kẻ địch. Ví dụ như robot nhỏ của ải này, hiệu ứng Genesis Dam từ Shape of Bones gây nhiều lần sát thương, nhanh chóng bào đi gần hết HP của kẻ địch chỉ sau một chuỗi combo. Do đó, có thể thấy mặc dù hiệu ứng này có lượng sát thương không quá lớn, nhưng vẫn mang lại hiệu quả nhất định đối với những chủ lực gây sát thương nhiều lần trong một hiệp, điển hình như là Diêu Nàng Di. Tiếp theo, kỹ năng thứ hai mang thuộc tính Channel, Unique Bearing. Gaten sẽ tiến vào trạng thái Bone Reading và nhận thêm 2, 3 và 5 Eureka tương ứng với các mốc thẻ 1 sao, 2 sao và 3 sao. Khi ở trong trạng thái Bone Reading thì vào cuối hiệp, anh chàng sẽ tiêu hao 2 điểm Eureka để thi triển đòn tấn công Admonition, gây 120% lượng sát thương Reality Dam cho toàn bộ kẻ địch dính hiệu ứng Shape of Bones. Gaten là nhân vật thứ hai có kỹ năng mang thuộc tính Channel sau Diêu Nàng Di. Thế nhưng, khác với Khúc Nương, cô nàng sẽ thoát trạng thái Channel sau một hiệp, thì đối với Gaten, hiệu ứng Bone Reading của thẻ Channel sẽ tồn tại vĩnh viễn và không có hiệp hiệu lực. Hiệu ứng này chỉ biến mất khi Gaten về 0 điểm Eureka, là một phương thức khá thú vị để kết thúc trạng thái Channel của anh chàng. Bên cạnh đó, nếu chỉ còn 1 điểm Eureka, thì Channel vẫn được kích hoạt và có hiệu quả như việc tiêu thụ 2 điểm Eureka, sau đó sẽ về 0 điểm Eureka để xóa trạng thái Bone Reading. Ngoài ra, thì nếu như trong trận không có kẻ địch nào dính hiệu ứng Shape of Bones, thì Bone Reading của Gaten vẫn sẽ kích hoạt bình thường và trừ 2 điểm Eureka vào cuối hiệp. Thế nhưng, trường hợp này rất hiếm khi xảy ra bởi hiệu quả gắn debuff tự động từ Inside Bar của Gaten mà mình sẽ nói thêm ở phần sau. Do vậy, các bạn không cần quá lo lắng về vấn đề này. Mặc dù Bone Reading là hiệu ứng bị xóa vào cuối hiệp, nhưng khi đi cùng với Diêu Nàng Di, hiệu ứng này sẽ bị xóa sau khi Inside 1 của Diêu Nàng Di kích hoạt bộ debuff. Do đó, ta không cần để tâm đến vấn đề vị trí sắp xếp của Gaten trong đội hình mà mình đã trình bày ở phần phân tích video về Diêu Nàng Di trước đó, các bạn có thể xem lại. Còn về Admonition, thì đây là đòn gây sát thương chủ đạo của Gaten. Do có điều kiện kích hoạt không quá khó khăn, chỉ cần Gaten trong trạng thái Channel và có kẻ địch dính hiệu ứng Shape of Bones, thì đòn tấn công sẽ được thi triển tự động vào cuối hiệp, nên nguồn sát thương này sẽ chiếm tới khoảng 68% đến 77% tổng sát thương gây ra từ bộ kỹ năng. Vì vậy, các vấn đề xây dựng chỉ số để nâng cao sát thương cho Gaten sẽ xoay quanh việc khuếch đại sát thương của kỹ năng Admonition. Đồng thời, đòn tấn công không được xem là đòn đánh theo sau, vậy nên sẽ không kích hoạt các hiệu ứng tương tác liên quan, ví dụ như là Inside 1 của 37. Bên cạnh đó, Admonition được kích hoạt vào cuối hiệp, nên vẫn sẽ được hưởng lợi từ các hiệu ứng buff hay debuff trong vòng một hiệp, sẽ là một lợi thế nhỏ nhỏ để gia tăng sát thương từ đòn đánh này.
Ngoài ra thì Admonition là sát thương đến từ thẻ kỹ năng thường, nên chỉ số Incantation Mind vẫn có thể tận dụng. Vậy nên, đây là chỉ số đáng chú ý khi lựa chọn sidekip cho gây tiền. Kế đến, về kỹ năng Ultimate, gây tiền áp dụng debuff Shaper Bones cho toàn bộ kẻ địch trong vòng 3 hiệp, đồng thời nhận 3 điểm Eureka và tạo một array đặc biệt, Prophecy Tough trong trận đấu hiện tại. Khi ở trong tầm ảnh hưởng của Prophecy Tough, toàn bộ phe ta sẽ nhận hiệu quả gia tăng 20% đam bonus, và khi nhân vật hệ Reality Dam gây sát thương, thì lượng đam bonus cũng sẽ được gia tăng thêm 20%. Có thể thấy, kỹ năng Ultimate cung cấp hiệu ứng khuếch đại sát thương vô cùng mạnh mẽ. Kết hợp với hiệu quả gắn debuff Shaper Bones cho toàn bộ kẻ địch, thì Ultimate cung cấp tổng cộng 40% đam bonus cùng hiệu ứng giảm 15% phòng thủ cho chủ lực gây sát thương Reality Dam, càng khắc họa rõ nét vai trò của gây tiền trong đội hình theo loại sát thương này. Hơn nữa, các hiệu ứng từ Ultimate có hiệu lực lên tới 3 hiệp, tạo điều kiện cho chủ lực thoải mái thi triển kỹ năng mà không cần phải quá căn kè thời điểm dồn sát thương. Có một số lưu ý về hiệu ứng Array, thì đây là một cơ chế mới cho nhân vật, tạo hiệu ứng bao quát toàn bộ trận chiến. Đồng thời, trò chơi chỉ cho phép tồn tại một Array cùng lúc trong ải đấu. Do vậy, Ultimate của gây tiền còn có hiệu quả xóa Array gây hiệu ứng xấu từ kẻ địch, mặc dù trường hợp này không xảy ra quá thường xuyên. Còn về các insight của gây tiền, thì ở Insight 2, gây tiền sẽ được tăng thêm 5% attack khi vào trận đấu. Hiệu quả tăng tấn công này theo tổng attack nên có giá trị khá tốt trong việc gia tăng thêm chỉ số này cho gây tiền. Về Insight 1, khi vào trận đấu với ít nhất 3 nhân vật hệ Reality Dam, gây tiền sẽ nhận 3 Moxie cho bản thân. Bên cạnh đó, khi ở trong array Prophecy Toll, thì kỹ năng Admonition sẽ nhận 20% tỷ lệ bạo kích và sát thương bạo kích cho đòn đánh này. Vì Gaetan cũng là một nhân vật hệ Reality Dam, nên ta sẽ cần 2 nhân vật nữa trong đội hình, không tính nhân vật hỗ trợ, để có thể kích hoạt hiệu ứng từ Insight 1. 3 Moxie nhận được có giá trị khá tốt trong việc rút ngắn chu kỳ Ultimate của Gaetan trong giai đoạn đầu trận đấu. Từ đó, có thể giúp Gaetan có ngay Ultimate ở hiệp thứ 2, phụ trợ khuếch đại sát thương cho chủ lực. Mặc dù hiệu ứng này sẽ giảm dần giá trị trong trận đấu dài hơi như ải Red Boss, nhưng vẫn sẽ đem lại hiệu quả khá đáng kể trong các trận đấu ngắn như ải Limbo. Ngoài ra, việc nhận thêm chỉ số bạo kích cho Admonition mang lại nguồn tăng sát thương khá lớn cho gây tiền. Bởi vì như đã phân tích ở trên, thì Admonition là kỹ năng gây sát thương chủ đạo của anh chàng. Vậy nên, ta sẽ hướng tới việc luôn luôn giữ gây tiền trong trạng thái channel trong tầm ảnh hưởng của array Prophecy Toll, để cho Admonition nhận hiệu ứng tăng bạo kích từ Insight 1, khiến cho lượng sát thương đầu ra được tối ưu nhất. Còn về Insight 3, khi bắt đầu hiệp đấu, Gaetan sẽ áp dụng một debuff Shaper Bones cho một kẻ địch ngẫu nhiên trong vòng 2 hiệp. Đồng thời, nếu trong tầm ảnh hưởng của Prophecy Toll, thì vào cuối hiệp, Gaetan sẽ nhận thêm một Eureka. Hiệu quả áp dụng Shaper Bones một cách tự động đóng vai trò vô cùng quan trọng trong việc duy trì Shaper Bones cho kẻ địch toàn thời gian, giúp cho Gaetan luôn gây sát thương ổn định qua đòn Admonition. Hơn nữa, như mình đã phân tích ở trên, thì hiệu ứng này giúp cho Gaetan không rơi vào trường hợp sử dụng Admonition trong khi không có kẻ địch mang buff Shaper Bones, khiến cho lượng Eureka không bị thất thoát lãng phí. Lưu ý rằng, cơ chế gắn Shaper Bones là hoàn toàn ngẫu nhiên, chứ không ưu tiên kẻ địch chưa có hiệu ứng, mà có thể gắn đè lên kẻ địch đã có hiệu ứng trước đó và reset lại hiệu lực. Vậy nên, cơ chế gắn ấn không phải là hoàn hảo trong môi trường đông kẻ địch, mà ta vẫn cần chú ý áp dụng Shaper Bones qua kỹ năng O Bones cho những kẻ địch chưa có hiệu ứng, để tối ưu lượng sát thương gây ra từ kỹ năng Admonition. Còn với một điểm Eureka được nhận thêm trong tầm ảnh hưởng của Array, thì Gaetan sẽ nhận được tổng cộng 6 điểm Eureka trong thời gian hiệu lực của Ultimate. Từ đó, với việc chỉ tiêu hao 2 điểm Eureka cho mỗi lần thi triển Admonition, thì đòn đánh sẽ luôn được kích hoạt trong vòng 3 hiệp hiệu lực của kỹ năng này. Vậy nên, 3 điểm Eureka mang lại giá trị rất tốt, khiến cho Gaetan vẫn gây được một lượng sát thương ổn định cho dù không hành động trong Array, dẫn đến việc Gaetan có thể nhường lại nguồn tài nguyên thẻ kỹ năng cho chủ lực trong thời điểm này, để có thể khuếch đại lượng sát thương dồn một cách tối ưu nhất. Nói tóm lại, thì bộ kỹ năng của Gaetan tương đối phức tạp để có thể nắm rõ và vận hành ổn định. Thế nhưng, ta có thể nhận định ngay, hiệu ứng gia tăng sát thương cho chủ lực hệ Reality Dam là vô cùng tốt. Còn về lượng sát thương mà anh chàng có thể gây ra, thì theo mình, lượng sát thương này khi ở Project 0 là không quá nổi trội. Bên cạnh đó, Gaetan sẽ bị ảnh hưởng bởi nhiều vấn đề trong vận hành và môi trường kẻ địch để có thể tối ưu được sức mạnh từ bộ kỹ năng. Vậy nên, hãy cùng mình tìm hiểu ngay về các vấn đề vận hành của anh chàng. Đầu tiên, như đã phân tích, thì Admonition là kỹ năng gây sát thương chủ đạo của Gaetan. Do vậy, Gaetan sẽ hướng tới việc ổn định Eureka để phần lớn thời gian trong trạng thái channel, từ đó gây sát thương qua Admonition một cách hiệu quả. Bởi vì Eureka là nguồn tài nguyên chủ đạo, nên hãy cùng điểm qua các nguồn để cung cấp Eureka cho Gaetan. Thứ nhất, Gaetan có thể lấy được Eureka từ kỹ năng channel một cách khá thuận lợi. Thứ hai, khi thi triển Ultimate
thì Gaetan sẽ lấy được 3 điểm Eureka. Và thứ ba, khi ở trong array A Prophecy Toll thì Inside 3 sẽ cho 1 điểm Eureka vào cuối hiệp. Bên cạnh đó thì nguồn tiêu thụ Eureka duy nhất của Gaetan chính là đòn tấn công Admonition khi trong trạng thái Bond Reading sẽ trừ 2 điểm Eureka vào cuối hiệp. Nhìn vào nguồn cung cấp và tiêu thụ Eureka, ta có thể thấy Gaetan có đầu vào Eureka rất dồi dào và đầu ra Eureka khá hạn chế. Do đó, ta sẽ thỉnh thoảng gặp phải tình trạng tràn Eureka trong thực chiến. Vậy, có phải điều này vẫn tốt vì nó có thể giúp ổn định lượng sát thương của Admonition? Thật đáng tiếc là không, vì Admonition đã bị giới hạn đòn đánh khi chỉ có thể thi triển 1 lần mỗi hiệp. Thế nên, dù ta có di chuyển và kết hợp thẻ, hay lấy thêm thật nhiều Eureka đi chăng nữa, thì lượng sát thương của Admonition trong một giai đoạn vẫn không hề có sự thay đổi đáng kể. Từ đó, có thể dẫn đến một số kết luận sau. Thứ nhất, do Admonition là nguồn sát thương chủ đạo của Gaetan, nhưng lại bị giới hạn số lần thi triển không phụ thuộc vào thẻ kỹ năng, nên là những thay đổi trong vận hành không có sự tác động đáng kể đến lượng sát thương đầu ra. Thứ hai, Gaetan không cần sử dụng quá nhiều thẻ kỹ năng trong một chu kỳ, do việc sử dụng nhiều kỹ năng chỉ làm Eureka trở nên dư thừa mà không mang lại hiệu quả. Thứ ba, vì là một nhân vật hỗ trợ nên gia tăng tần suất Ultimate không mang lại quá nhiều ý nghĩa, vì Gaetan sẽ phải nhiều nguồn tài nguyên thẻ bài cho chủ lực, do vậy không thể thi triển Ultimate liên tục được. Thế nên, dù Ultimate mang lại giá trị tốt nhưng vẫn cần giãn cách chu kỳ sử dụng. Từ đó, Gaetan sẽ hướng tới việc hạn chế sử dụng thẻ kỹ năng và nhường lại nguồn tài nguyên cho chủ lực. Chu kỳ của vận hành sẽ chia thành 2 giai đoạn trong vòng 6 hiệp, mỗi giai đoạn sẽ chiếm 3 hiệp. Đầu tiên, ở giai đoạn trong tầm ảnh hưởng của Array, sau khi sử dụng Ultimate thì Gaetan sẽ không hành động mà chỉ gây sát thương dựa trên đòn đánh tự động từ Admonition. Tất nhiên, Gaetan phải ở trong trạng thái Bond Reading, nên là thẻ Channel có thể được sử dụng trước hoặc là sau khi thi triển Ultimate tùy trường hợp. Ở trong giai đoạn này, nhờ việc Gaetan không hành động mà chủ lực có thể dồn tài nguyên cho việc gây sát thương một cách hiệu quả. Và sau 3 hiệp của Array là giai đoạn mà Gaetan cần hồi lại Moxie. Khi này, ta sẽ cần thi triển các thẻ kỹ năng nhiều nhất có thể để hồi lại Moxie trong vòng khoảng 3 hiệp và lấy lại Ultimate để vào chu kỳ tiếp theo. Từ đó, ta có thể hoàn thành chu kỳ 6 hiệp của Gaetan với một lần sử dụng Ultimate. Có thể thấy, việc giãn cách Ultimate khiến cho chủ lực có nhiều tài nguyên hơn để gây sát thương. Hơn nữa, điểm Eureka sẽ không bị dư thừa theo cách vận hành này, mà vẫn đảm bảo Admonition gây sát thương một cách ổn định. Ta vẫn có thể di chuyển và kết hợp thẻ kỹ năng nếu cần thiết. Tuy nhiên, cần lưu ý nếu sử dụng Ultimate quá sớm có thể không tối ưu lượng Eureka khi Gaetan chưa tiêu thụ hết, mà nên hướng tới việc để dành Ultimate trong những hiệp dồn sát thương của chủ lực. Ngoài ra thì còn có một số lưu ý nhỏ trong vấn đề vận hành. Đầu tiên, khi bắt đầu trận đấu, 3 điểm Moxie từ Inside 1 mang lại giá trị rất tốt, khiến cho Gaetan có thể thi triển ngay 2 thẻ kỹ năng để có thể nhận Ultimate ngay trong hiệp thứ 2, từ đó bắt đầu chu kỳ sớm. Do vậy, hãy cố gắng sắp xếp đội hình của bạn bao gồm 3 nhân vật hệ Reality Dam có thể mang lại lợi thế đầu trận trong những ải đấu ngắn. Bên cạnh đó, thì lượng sát thương từ Admonition còn bị ảnh hưởng bởi số kẻ địch nhận hiệu ứng Saber Bonds trong trận đấu. Càng có nhiều kẻ địch có debuff này, thì lượng sát thương từ Admonition càng lớn hơn. Do vậy, hãy chú ý thi triển All Bonds cho những kẻ địch đang không có debuff này để lượng sát thương gây ra của Gaetan được tối ưu nhất. Kế đến, hãy cùng mình tìm hiểu về những nhân vật có thể tương tác tốt với đội hình của Gaetan. Vì là một nhân vật hỗ trợ hiệu ứng với bộ kỹ năng khuếch đại sức mạnh cho hệ Reality Dam, nên tất nhiên những chủ lực thuộc hệ sát thương này sẽ được hưởng lợi từ Gaetan. Điển hình là một chủ lực mới được ra mắt trong phiên bản này, Junangji. Cô nàng có khả năng gây sát thương dồn mạnh mẽ, cùng việc thi triển nhiều đòn tấn công cùng một lúc, khiến cho lượng Genesis Dam từ Saber Bones thêm phần tối ưu. Bên cạnh đó, Centurion và Spatodia cũng sẽ là những chủ lực tương tác rất tốt với Gaetan, khi cùng mang hệ thuộc tính Beast, đem lại hiệu quả tối ưu khi gặp những kẻ địch thuộc hệ Plan. Ngoài ra thì Jessica cũng có thể gặp cặp với Gaetan. Mặc dù hiệu ứng tăng đam bonus và giảm phòng thủ không có tác dụng về sát thương của Poison, nhưng lượng gia tăng sát thương cho Reality Dam của Jessica vẫn khá đáng kể, nên Gaetan vẫn đem lại hiệu quả tốt. Còn trong tương lai thì Lucy, một chủ lực mạnh mẽ xuất hiện ở phiên bản 1.9, sẽ có sự tương tác rất tốt với hiệu quả tăng cường sát thương và hồi phục Eureka của Gaetan, khiến cho anh chàng trở thành một trong những hỗ trợ hàng đầu của nhân vật này. Có thể thấy, do bị khóa trong điều kiện hỗ trợ hiệu ứng cho hệ Reality Dam, nên Gaetan sẽ không có sự linh hoạt cao. Thế nhưng, bù vào đó là lượng gia tăng sức mạnh lớn từ bộ kỹ năng, nên Gaetan dễ dàng trở thành một trong những hỗ trợ hiệu quả nhất cho chủ lực của hệ sát thương này. Về hỗ trợ hồi phục, thì Gaetan không có sự tương tác đáng kể với nhân vật nào ở thời điểm hiện tại. Do vậy, các bạn nên lựa chọn vị trí hồi phục hay bảo kê dựa trên chủ lực chính của đội hình. Tiếp theo, hãy cùng tìm hiểu về việc build chỉ số dành cho Gaetan. Với việc là một hỗ trợ cung cấp hiệu ứng và đóng góp sát thương cho đội hình, thì các hiệu ứng gia tăng sát thương cho Admonition sẽ là ưu tiên hàng đầu. Do vậy, các chỉ số như Attack,
sát thương bạo kích và tỷ lệ bạo kích, penetration rate, dam bonus, incantation mine và hiệu quả giảm phòng ngự đều có thể tận dụng. Như mình đã phân tích ở trên, thì Ammunition có thể tận dụng chỉ số Incantation Mine. Thế nên, những skip gia tăng chỉ số này sẽ có sự tương tác rất tốt với đầu ra sát thương của Gaetion. Đối với Resonance của Gaetion, thì các bạn có thể tham khảo một trong các phương án sau. Vấn đề trong việc lắp Resonance của Gaetion đến từ việc các phương án lắp đều không cho ra hiệu quả chênh lệch đáng kể và chỉ hướng tới một phương án duy nhất, đó chính là tăng cường chỉ số Attack, chỉ số bạo kích và dam bonus. Có thể thấy, ở phương án thứ hai cho lượng tỷ lệ bạo kích lớn hơn, nhưng lượng tấn công thấp hơn một chút. Thế nhưng, chênh lệch sát thương giữa hai phương án chỉ ở khoảng 1%, dẫn tới việc các bạn có thể tùy chọn theo phương án mà các bạn cảm thấy thoải mái nhất về tần suất nổ bạo kích của anh chàng. Còn về lựa chọn skip cho Gaetion, thì không thể không kể đến Same Old Story, được mở bán trong cửa hàng ở phiên bản 1.6, là Best in Slots ở thời điểm hiện tại. Skip có một lượng attack ở ngưỡng khá tốt, cùng dòng phụ gia tăng Incantation Mine đều là những chỉ số tương tác tốt với Gaetion. Hơn nữa, nội tại còn tăng thêm 5% penetration rate và gia tăng một lượng khá sát thương cho đòn tấn công đa mục tiêu khi trong trạng thái channel, càng khiến cho lượng sát thương từ Ammunition trở nên mạnh mẽ. Vì thế, đây là skip mình khuyến nghị nếu có điều kiện thì các bạn nên lấy về, bởi vì Same Old Story được thiết kế khá đặc trưng cho Gaetion, dẫn đến việc các skip khác đều cho hiệu quả kém hơn đáng kể so với trấn. Thế nhưng, nếu các bạn không đủ điều kiện để sở hữu trấn, thì các bạn có thể lựa chọn một trong các skip sau. Đầu tiên, Blasphemer of Night là một sự lựa chọn có thể mang lại hiệu quả khá tốt. Skip cho lượng attack ở mức khá, cùng dòng phụ cũng tăng Incantation Mine giống với Same Old Story. Ngoài ra, nội tại gia tăng một lượng khá sát thương cho đòn đánh khi kẻ địch mục tiêu có từ 2 debuff negative status trở lên. Và với việc Gaetion có thể ổn định cung cấp một debuff Saber Bones từ bộ kỹ năng, thì anh chàng chỉ cần thêm một debuff nữa từ đồng minh để có thể kích hoạt hiệu quả nội tại, giúp skip này cho ra một lượng sát thương gần tiệm cận với trấn. Thế nhưng, trên thực tế khá là khó khăn để duy trì hiệu ứng này, nhất là trong những ải đấu đa mục tiêu. Vậy nên, sức mạnh của Blasphemer of Night sẽ bị suy giảm khá đáng kể. Ngoài ra thì Long Night Talk cũng sẽ là một sự lựa chọn khả dụng. Skip cung cấp một lượng lớn attack từ chỉ số, và dòng phụ cũng cho Incantation Mine giống như hai skip trên. Đồng thời, nội tại tăng thêm một lượng nhỏ sát thương khi Gaetion có từ 2 buff trở lên. Do vậy, để có thể tận dụng tốt skip này, thì Gaetion cần nhớ đến hiệu ứng của đồng đội, vì vốn dĩ anh chàng không thể kích hoạt nội tại từ bộ kỹ năng của mình. Còn đối với những người chơi mới, khi chưa đủ điều kiện để sở hữu những skip 6 sao, thì Burning Desire là một sự lựa chọn skip 5 sao ở mức ổn dành cho Gaetion. Với dòng phụ và nội tại gần giống với Blasphemer of Night nhưng kém hơn về chỉ số, thì Gaetion có thể sử dụng tạm thời cho đến khi các bạn có đủ điều kiện tiếp cận những skip tốt hơn. Các bạn có thể tham khảo về hiệu quả của các skip ở bảng dưới đây. Cuối cùng, hãy cùng tìm hiểu về các mốc portrait của Gaetion. Đầu tiên, ở portrait 1, Ultimate của Gaetion được tăng thêm một hiệp hiệu lực của hiệu ứng Array ở Prophecy Toll. Có thể thấy, giá trị hiệu ứng gia tăng sát thương từ Array là vô cùng lớn, nên là việc thêm một hiệp hiệu lực giúp tăng cường hiệu ứng và hỗ trợ vận hành khá đáng kể cho cả Gaetion và chủ lực trong trận. Do vậy, giá trị về mặt hỗ trợ của portrait 1 là khá tốt. Thế nhưng, portrait không mang lại hiệu quả gia tăng sát thương quá đáng kể cho bản thân, nên có thể bị giảm giá trị đi một chút. Còn về portrait 2, thì Insight 1 cung cấp tới 4 điểm Moxie ở giai đoạn đầu trận đấu và chỉ cần điều kiện có hai nhân vật hệ Reality Dam để kích hoạt. Đồng thời, trong tầm ảnh hưởng của Prophecy Toll, thì lượng sát thương bạo kích và tỷ lệ bạo kích của Ammunition sẽ được tăng lên 30%. Có thể thấy, lượng Moxie được cung cấp ở đầu trận đấu tuy có giá trị rất tốt, nhưng việc chỉ bổ sung thêm một Moxie không mang lại sự cải thiện đáng kể cho vận hành của Gaetion. Bên cạnh đó, lượng bạo kích tăng thêm ở mức khá, nhưng vẫn chưa mang lại giá trị đủ tốt cho lượng sát thương của anh chàng. Vì vậy, mình đánh giá portrait 2 không mang lại giá trị quá cao. Đối với portrait 3, scale sát thương của Ammunition được tăng lên 150% Reality Dam. Việc tăng trực tiếp 1,25 lần sát thương cho đòn đánh chủ đạo của Gaetion giúp cải thiện đáng kể lượng sát thương đầu ra của anh chàng, khiến cho portrait 3 có thể được coi là mốc portrait điều kiện để Gaetion trở thành một hỗ trợ gây sát thương trong đội hình. Vậy nên, mình đánh giá portrait 3 ở mức tốt. Còn ở portrait 4, thì kỹ năng Old Bones được tăng thêm scale sát thương ở mốc thẻ 1 sao lên 160% Reality Dam. Điều kỳ lạ là portrait 4 chỉ tăng scale sát thương cho kỹ năng 1 sao, thế nhưng lượng scale tăng lên khá đáng kể. Tuy nhiên, kỹ năng Old Bones không phải là kỹ năng chủ đạo của Gaetion, chỉ đóng góp một phần nhỏ sát thương và áp dụng debuff là chính. Do vậy, lượng tăng trưởng sức mạnh của portrait 4 là không quá cao. Còn về portrait 5, thì khi trong tầm ảnh hưởng của Prophecy Toll, lượng sát thương bạo kích và tỷ lệ bạo kích của Ammunition được tăng lên 50%. Không giống như portrait 2, chỉ tăng 10% chỉ số bạo kích, thì ở portrait 5 được tăng thêm 20% chỉ số bạo kích so với mốc trước, khiến cho sức mạnh của Gaetion được cải thiện khá đáng kể.
Do vậy, Portrait 5 là một portrait có giá trị cho sát thương đầu ra của Gaetan. Có thể thấy, ở P1 và P2 thì lượng sát thương của Gaetan tăng trưởng không quá cao, mà chỉ tập trung vào các hiệu ứng hỗ trợ cho đồng đội. Còn khi lên Portrait 3 và Portrait 5 thì Ammunition mới có sự gia tăng sát thương đáng kể. Do vậy, khi lên mode Portrait 3, Gaetan có thể vận hành như một nhân vật hỗ trợ sát thương và có thể dành tài nguyên từ chủ lực để có thể tối ưu vận hành. Vì thế, nếu đầu tư cho Portrait của Gaetan thì hãy lưu ý rằng mode Portrait 3 mới tạo nên sự khác biệt cả về mặt sát thương và vận hành cho anh chàng. Tổng kết lại thì Gaetan là một nhân vật hỗ trợ mang đến nhiều sự mới lạ cùng bộ kỹ năng khá độc đáo. Mặc dù cách vận hành hơi đặc biệt và cần thời gian để làm quen, thế nhưng anh chàng có thể mang lại hiệu quả hỗ trợ sát thương vô cùng mạnh mẽ cho đội hình theo sát thương Reality Dam ở thời điểm hiện tại. Do vậy, anh chàng có thể trở thành một trong những hỗ trợ hiệu ứng hàng đầu cho những chủ lực của hệ sát thương này. Trên đây là những chia sẻ của mình về nhân vật Gaetan. Nếu các bạn cảm thấy hữu ích, đừng quên nhấn like và subscribe để mình có thêm động lực làm video. Chúc các bạn có một buổi sáng, buổi trưa và buổi tối tốt lành. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại! My duty lies with you. The moment of utterance. It's newly made this another jar? Bones will tell. Benefit from reading. There they are. Let's get it over quick. Confrontation was never to my liking. The music will speak. It's newly made this another jar? The Bagua drown on the sign brick never warns about its changes. Pardon me. There they are. You don't want to miss it. No matter. Got you. The moment of silence. The moment of utterance. The moment of silence. It's newly made this year. We walk in long nights until the torch is lit. Relax. The moment of utterance. Coming. It's newly made this year. Learn from silence. I'll fill the cup for you. Got you. Relax. Come back to me. Come back to me. They are much naughtier than the Foundation's kids. Given is some thought. Some of my people also flew to another tree, unanticipated. I see. 8, 6, 7, 8, 9. The number of papers more than 9. The
this what the girl with the flower is? It's time for a checkup. Please open your mouth.